Các bạn ơi, lần trước Hàng Lập vừa làm chuyện to đấy, giết sạch mấy tên đệ tử Quỷ Linh môn rồi bỏ chạy, giờ hậu quả tới rồi. Cửa phòng bế quan ở Yểm Nguyệt Tông mở toang, đám người áo bào chạy ra ào ào như nước vỡ bờ. Mấy tên đệ tử được cưng nhất của Nguyên Anh kỳ lão ma bị giết hết sạch. Lão ma này nghe tin liền nổi điên, lão nghĩ, dám giết đệ tử ta, phải trả giá. Lão liền ra lệnh toàn bộ Quỷ Linh môn ở Việt Quốc điều tra ngay, lão muốn tự mình ra tay. Nhưng chậm rồi, Hàng Lập đã bay khỏi Việt Quốc, đang qua Nguyên Vũ Quốc rồi. Lão điều tra mãi chỉ biết có một tên tu sĩ Nguyên Anh kỳ không rõ tên đã giết đệ tử mình. Đối phương chạy xa rồi, lão tức lắm nhưng bó tay. Bên kia, Hạm Vân Chi của Ngự Linh Tông về báo tin với sư bá. Nàng kể, mọi người bị phát hiện từ mấy trăm dặm. Tất cả tu sĩ Quỷ Linh môn đều chết, chỉ còn thoát được. Lão già nghi ngờ, sao chỉ có ngươi sống sót? Hạm Vân Chi giấu giếm chuyện gặp Hàng Lập, chỉ nói may mắn chạy thoát. Lão già phân tích, người đó giam được một Linh Anh, rõ ràng là tu sĩ Nguyên Anh kỳ, nhưng phát hiện được từ ngoài trăm dặm. Đáng sợ đấy, chẳng lẽ là một trong mấy lão bất tử ở Thiên Nam? Hơn một tháng sau, Hàng Lập về đến Khê Quốc. Hắn thở phào, đưa nữ tu họ Liễu vào tỉnh thất, rồi đi thăm mộ phái linh và hai vị trưởng lão. Hai lão già tóc bạc vừa thấy Hàng Lập liền vui lắm. Hàng Lập kể đã giết vài tên Quỷ Linh môn và Ma Diễm môn trên đường. Hai vị này không lo, ngược lại còn khen hay. Họ vẫn ghi hận chuyện lần trước chính ma giao tranh. Sau đó Hàng Lập về động phủ gặp Liễu Ngọc. Nữ tu họ Liễu từ từ tỉnh lại trong mật thất. Ngân Nguyệt dẫn nàng đến gặp Hàng Lập. Hàng Lập đang ngồi, nhìn con thiết tê thú trong quan tráo. Hắn liếc nữ tu, bình tĩnh hỏi, đạo hữu tên gì? Vì sao theo dõi ta? Ngự Linh Tông thì ta không hề trêu chọc. Liễu Ngọc cắn môi đáp, tiền bối giam một Linh Anh của Ngự Linh Tông, nên tiểu nữ mới phải truy tìm, mong tiền bối tha thứ. Hàng Lập chau mày, một Linh Anh, người nói con yêu anh lục sắc à? Không sai, Linh Anh đó do Ngự Linh Tông hao tốn vô số tâm huyết luyện ra, rất trọng yếu. Liễu Ngọc giải thích. Và rồi Hàng Lập hỏi, như thế nào các ngươi biết ta bắt Linh Anh? Liễu Ngọc thành thật, bổn sư muội tu luyện bí thuật đặc thù, có thể cảm ứng phương vị một Linh Anh từ xa trong vạn dặm. Hàng Lập hài lòng với sự thành thật, nhưng câu hỏi tiếp theo làm Liễu Ngọc đại biến sắc mặt. Ngự Linh Tông đã tốn công luyện Linh Anh, vậy nó có tác dụng gì? Nói cho Hàng mỗ nghe. Liễu Ngọc chần chừ, nhưng khi gặp ánh mắt lạnh như băng của Hàng Lập, nàng rùng mình, miệng lập tức đáp, một Linh Anh có thể dung hợp với tu sĩ đã tu qua công pháp hệ mộc, không cần tự mình kết Nguyên Anh, liền lấy Linh Anh thay thế, từ đó có tu vi và thần thông của Nguyên Anh kỳ luôn. Kinh khủng chưa các bạn? Nghĩa là nuốt con này vào thì thành Nguyên Anh kỳ ngay, không cần khổ công tu luyện. Hàng Lập giật mình nhưng bình tĩnh hỏi, nếu thật, Ngự Linh Tông đã thống nhất ma đạo rồi chứ, sao còn chịu đứng dưới Hợp Hoang Tông? Bí thuật này có hạn chế không? Liễu Ngọc thở dài giải thích, loại Linh Anh này không thể luyện nhiều, nguyên liệu cực kỳ hiếm, cần trưởng lão khi đại hạn đến mới luyện được. Nguyên Anh của họ tọa hóa là điều kiện bắt buộc. Nàng tiếp, mỗi Linh Anh xuất hiện đều do cơ duyên, trong mười mấy lần chưa chắc thành công một lần. Muốn dung hợp, phải tụ tập đủ 5 loại Linh Anh thuộc tính khác nhau, thiếu một cũng vô dụng. Hiện Ngự Linh Tông chỉ có 6-7 cái, vẫn thiếu Kim Linh Anh. Và quan trọng hơn, dù có thần thông Nguyên Anh kỳ, nhưng không có thể mệnh. Thể mạnh chỉ như kết đan, hơn nữa từ nay mất cơ hội kết Nguyên Anh, tu vi đình trệ mãi mãi. Sau đó Hàng Lập hỏi về Lục Dực Xương công của nàng. Liễu Ngọc kể tìm được từ động phủ thượng cổ. Hàng Lập nói, ta có thể giúp thúc giục Lục Dực Xương công, nhưng sau khi sinh trứng phải giao cho ta. Hơn nữa ta cần khu trùng thuật của Ngự Linh Tông, có được không? Liễu Ngọc nghe vậy thì trong lòng không khỏi sợ hãi. Khu trùng thuật là bí thuật tông môn, tiết lộ là phạm môn quy, nhưng nàng biết không đồng ý thì chết. Nàng nghĩ một lúc rồi nói, tiền bối hẳn biết tiết lộ công pháp phải chịu đại tội. Vãn bối nếu giao bí thuật, không biết tiền bối xử trí thế nào. Và rồi điều không ai ngờ, Liễu Ngọc hạ đầu, tiền bối nếu không chê, tiểu nữ muốn bái vào môn hạ, làm đệ tử, được không? Hàng Lập ngẩn người, bái vào môn hạ ta. Không sai, lấy tu vi tiền bối, đủ làm sư phụ. Vãn bối chỉ có trở thành môn hạ và được che chở, mới không cố kỵ giao công pháp. Nếu không, dù tiền bối không giết, ta cũng bị Ngự Linh Tông đuổi giết cả đời. Cô nàng này thông minh thật, nàng hiểu rõ, làm đệ tử Hàng Lập là con đường sống duy nhất. Hàng Lập suy nghĩ rồi gật đầu, được, ngày mai ta dẫn ngươi gặp hai vị trưởng lão, sau này ngươi đổi tên gia nhập Lạc Vân Tông. Liễu Ngọc mừng rỡ bái tạ. Sau khi Liễu Ngọc đổi tên thành Liễu Mi, chính thức bái sư, Hàng Lập tuy nói không tự mình chỉ điểm nhưng vẫn hào phóng. Hắn cho nàng 2 kiện pháp bảo và bình đan dược quý. Còn Hàng Lập nhận được đám Lục Dực Xương công và bí thuật khu trùng thuật. Hắn dùng Nghê Thượng Thảo thúc giục đám rết, rồi bắt đầu nghiên cứu. Hàng Lập ngồi thiền định, hai mắt khép hở. Một lúc sau hắn mở mắt, quăng túi linh thú lên cao. Mấy nghìn con phệ kim trùng bay ra, xoay quanh đầu hắn. Hắn giương tay, khói xanh bay ra bao đám trùng lại. Trong nháy mắt chúng bắt đầu giao thoa nhưng không chạm vào nhau, cực kỳ quỷ dị. Hàng Lập kết pháp ấn, đám mây rơi xuống bao hắn lại. Linh trùng điên cuồng bay múa, hình thành cái lồng. Hàng Lập phát ra âm thanh sâu thẳm từ miệng. Nhất thời tất cả linh trùng tụ tập lại, thanh quang chói mắt bùng lên. Một lát sau, hình ảnh chiến giáp 3 màu hiện lên trên người. Thanh quang lóng lánh không ngừng, đây là bảo giáp chắc chắn. Hàng Lập mỉm cười, thật tốt,
Ngự Linh Tông dùng phệ kim trùng tạo bảo giáp, xứng đáng vang danh với khu trùng thuật. Nhưng chưa hết, Ngân Nguyệt xuất hiện hỏi, chủ nhân, sao lại nhận nữ tu làm đệ tử? Lục Dực Xương Công quan trọng vậy sao? Hàng Lập thở dài, luyện hóa kiếm lam băng diễm theo tiến độ hiện tại cần 200 năm, quá dài. Mà đám Lục Dực Xương Công phun hàn khí có thể rút ngắn thời gian rất nhiều, còn tăng phúc kỳ diệu cho băng diễm. Và rồi điều kinh khủng xảy ra, Hàng Lập thổi một hơi, khói xanh cuốn xương hoa và lam diễm vào trong. Chúng hóa thành một điểm sáng, hỗn tạp vào nhau, tiếng nổ vang ra. Trong khói xanh xuất hiện con chim lửa màu tím nhỏ, hai cánh nhúc nhích, bay múa cực kỳ linh hoạt. Hàng Lập hưng phấn, Ngân Nguyệt, ngươi còn nhớ Tu La Thánh Hỏa không? Ngân Nguyệt kinh ngạc, chẳng lẽ chủ nhân dung hợp loại hỏa đó? Hàng Lập lắc đầu, không phải Tu La Thánh Hỏa, ta cũng không biết loại ma diễm này có lai lịch gì, nhưng uy lực rõ ràng tốt hơn kiếm lam băng diễm. Theo hàn khí Lục Dực Xương Công càng mạnh, uy lực ma diễm này càng lớn, cuối cùng không kém Tu La Thánh Hỏa bao nhiêu. Kinh khủng chưa? Hàng Lập vô tình phát hiện cách tạo ma diễm mới từ việc hấp thu hàn khí đám rết. Loại ma diễm có thể sánh Tu La Thánh Hỏa, thứ được xưng là ma diễm thánh hỏa. Ngân Nguyệt vui mừng, chúc mừng chủ nhân, bây giờ có ma diễm này, chủ nhân có thể quét ngang thiên nam. Hàng Lập cười, quét ngang, khẩu khí quá lớn, tu sĩ Nguyên Anh trung kỳ, hậu kỳ ở thiên nam nhiều lắm, mấy lão quái sống lâu thành tinh, chưa chắc không có thứ khắc chế ma diễm. Thế là xong, chuyến này Hàng Lập thật béo bở, vừa có đệ tử mới làm việc, vừa có bí thuật hay, lại phát hiện ma diễm mới cực mạnh, còn gì vui hơn.